Nam Mô A Di Đà Phật. Hôm nay chúng ta lại có duyên cùng nhau bước vào một hành trình tâm linh trong không gian yên lặng của những lời Phật dạy. Cuộc đời giống như một dòng sông, có khúc chảy xiết, có đoạn bình yên, nhưng tất cả đều trôi đi, không ai giữ lại được một phút giây nào. Có một câu nói trong nhà Phật khiến ta phải giật mình tỉnh ngộ: chỉ cần một chữ chết, bạn sẽ thấy mọi thứ đều có thể buông bỏ. Khi còn sống, chúng ta cãi nhau vì hơn thua, dằn vặt vì mất mát, oán trách vì không được như ý. Nhưng khi đối diện với cái chết, tất cả đều trở thành hư không. Tài sản, danh vọng, người thương, ân oán, thành bại đều không còn ý nghĩa gì. Chết rồi tiền để làm chi? Danh thơm chỉ thoảng qua đi một đời. Ghét thương nào có nghĩa gì? Một hơi thở dứt còn chi giữ hoài. Nếu bạn đang giận ai đó, hãy nghĩ rằng nếu một ngày mai người ấy ra đi, liệu bạn có còn muốn giữ giận hờn đó không? Nếu bạn đang đau khổ vì mất mát, hãy tự hỏi rằng cái gì của mình là mãi mãi trong kiếp sống tạm bợ này? Đời là vô thường. Đức Phật dạy rằng tất cả các pháp hữu vi đều vô thường. Khi quan sát điều này với trí tuệ, bạn sẽ ly tham và lìa khổ. Thân này là tạm bợ, mạng sống chỉ trong một hơi thở ra không trở lại. Vậy mà có biết bao người đã dùng cả đời để gom góp, tranh giành, oán giận, để rồi khi nhắm mắt xuôi tay chẳng đem theo được gì ngoài nghiệp. Thân như hạt bụi phù du, sáng còn thấy mặt, tối mù biệt tâm. Một hơi dứt chấm hết trăm năm, còn đâu gối mộng còn trăm ngàn mong. Có một thiền sư từng nói: ta tu không phải để được cái gì, mà để buông bỏ được mọi thứ. Chúng ta tu không phải để đổi lấy được phước báo mai sau, mà để ngay trong phút giây này nhẹ lòng như mây, không vướng bụi trần. Vô thường không báo trước. Tai nạn, bệnh tật, cái chết có thể đến bất cứ lúc nào, và chúng ta không thể thương lượng với tử thần. Chỉ có người biết sống trong chánh niệm, biết buông bỏ, mới có thể mỉm cười nhẹ nhàng khi ra đi. Vô thường đến rất nhẹ, nhẹ như một cơn gió thoảng, nhưng khi ta nhận ra thì mọi thứ đã đổi thay. Cái chết không hẹn mà đến, không phân biệt già, trẻ, sang, hèn, thiện và ác. Có người vừa hôm qua còn nói cười, hôm nay đã nằm bất động. Có người đang dự định năm sau sẽ làm điều này điều kia, thì chưa kịp đến mùa xuân đã vĩnh viễn rời xa cõi đời này. Thế gian như giấc chim bao, tỉnh ra mới biết chẳng sao giữ gìn. Vô thường chẳng gọi chẳng tin, đến khi quay lại mất mình tự bao. Có người khỏe mạnh cả đời, không bệnh tật, nhưng một tai nạn bất ngờ cuốn đi sinh mệnh. Có người tuổi còn thanh xuân, tương lai rộng mở, nhưng một lần chẩn đoán bệnh hiểm nghèo, bầu trời bỗng tối sầm lại. Chúng ta vẫn thường ảo tưởng rằng mình còn nhiều thời gian, nhưng thật ra không ai dám chắc mình còn sống đến ngày mai. Mỗi sáng thức dậy, mở mắt còn thấy ánh nắng là một phước lành. Mỗi lần gặp lại người thân là một dịp để trân trọng. Đừng để một lời xin lỗi chưa kịp nói, một câu yêu thương chưa kịp thổ lộ, trở thành nỗi dây dứt cả đời. Sáng nay thấy nắng ngoài hiên, chiều chưa chắc được bình yên quay về. Thở vào quý lắm trăm bề, thở ra đã thấy cận kề vô thường. Vì vô thường không báo trước, nên người khôn ngoan sẽ thấy mỗi ngày như ngày cuối cùng. Trân trọng từng khoảnh khắc, từng hơi thở, từng cuộc gặp gỡ. Họ không chần chừ khi làm việc thiện. Họ không để tâm đến chuyện nhỏ nhặt. Họ không giữ mãi trong lòng những phiền giận không đáng. Ai ơi, đời chỉ mong manh, như sương trên lá, như tranh vẽ mờ. Hãy thương, hãy sống thật tà, kẻo vô thường đến chỉ là tiếc thương. Thật ra vô thường không phải là kẻ thù. Nếu ta biết chuẩn bị từ bây giờ, nó chỉ đáng sợ với những ai chưa từng buông bỏ, chưa từng sống trọn vẹn, chưa từng niệm Phật trong tỉnh thức. Nhưng với người tu, vô thường chính là nhắc nhở hiền từ,
rằng đừng đợi đến may mới sống, đừng đợi khi bệnh mới tu, đừng đợi chết mới cầu vãng sanh. Một ngày sống tịnh sống sâu, còn hơn trăm kiếp mộng sầu u mê. Biết buông đời sẽ nhẹ ghê, chết không sợ hãi tâm về an nhiên. Chết là một phần của cuộc đời, nhưng chết không phải là hết. Theo giáo lý nhà Phật, sau khi thân hoại mạng chung, linh thức của chúng ta sẽ tiếp tục mang nghiệp mà tái sinh. Người niệm Phật, hành thiền, tu tập sẽ có phước báo, có cơ hội vãng sanh về cõi tịnh độ. Người còn mê muội, chấp trước, sân si sẽ chìm trong luân hồi đau khổ. Vậy nếu biết chết không tránh được, tại sao ta không sống như hôm nay là ngày cuối cùng? Nếu mai này phải lìa xa, tâm hôm nay liệu đã là tịnh chưa? Bao nhiêu ràng buộc hơn thua, thôi thì xả hết để vừa nhẹ thân. Nhiều người giàu có, danh vọng đầy tay, nhưng tâm bất an, sợ chết, sợ mất. Ngược lại, có những người già nghèo khó, chỉ có câu Nam Mô A Di Đà Phật trong lòng, nhưng lại an nhiên đối diện với cái chết như trở về nhà. Vì sao vậy? Vì họ đã buông trước khi phải buông, họ đã chết trước khi chết, nghĩa là họ đã không chấp trước vào thân, vào tướng, vào đời. Tu không phải đợi già nua, mà là lúc sống vẫn chưa muộn màng. Chết không hạn, sống chẳng sang, người khôn tỉnh ngộ buông ngang lúc này. Bạn thân mến, nếu hôm nay bạn biết mình chỉ còn sống một ngày nữa, bạn sẽ làm gì? Có lẽ bạn sẽ không trách ai nữa. Có lẽ bạn sẽ mỉm cười với người từng làm bạn đau. Có lẽ bạn sẽ gọi về cho ba mẹ để nói một câu yêu thương. Và có lẽ bạn sẽ niệm Phật thật nhiều để tâm không còn loạn động. Một ngày đủ sống là may, hơi tàn mới biết buông tay muộn rồi. Giữ chi danh vọng xa xôi, thảnh thơi niệm Phật tâm ngời như sen. Chúng ta sống trong mê nên nghĩ đời dài lắm, nhưng Phật nói rằng đời người trong một hơi thở. Thật vậy, mỗi hơi thở ra mà không trở lại là kết thúc một đời. Đừng đợi đến khi thân nằm trên giường bệnh, dây chuyền chằng chịt, lòng hoảng hốt lo sợ mới cầu nguyện. Hãy chuẩn bị ngay từ bây giờ bằng cách buông bỏ, niệm Phật và hành thiền. Niệm câu Phật hiệu mỗi ngày, lòng ta gửi ánh tương lai rạng ngời. Chết không phải để buông xuôi, mà là điểm hạn cuộc đời mới tinh. Và cuối cùng, điều quan trọng nhất, chết không đáng sợ nếu ta biết sống đúng. Chết không phải là dấu chấm hết, mà là một khởi đầu mới. Những người biết hướng tâm về Phật, biết buông bỏ đúng lúc, biết sống tỉnh thức, thì sẽ chết như một cánh hoa rụng, nhẹ nhàng, an tịnh, không hối tiếc. Kính thưa các bạn, cuộc đời này ngắn ngủi, cái chết cận kề, nhưng không phải để khiến ta sợ hãi, mà để nhắc nhở ta sống trọn vẹn từng ngày. Chỉ một chữ chết thôi cũng đủ thức tỉnh bao nhiêu ảo tưởng, bao nhiêu cố chấp, bao nhiêu hơn thua và đau khổ. Xin hãy nhớ buông không phải là mất, mà là được nhẹ lòng. Chết chẳng đáng sợ, đáng lo, chỉ sợ lúc sống tâm không biết đường. Niệm câu Phật hiệu thâm trầm, một đời nhẹ bước về gần liên hoa. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã dành thời gian lắng nghe bài đọc hôm nay. Cầu mong từng câu chữ, từng ý niệm trong bài đọc này sẽ gieo một hạt giống tỉnh thức vào lòng quý vị. Nguyện cầu cho tất cả chúng ta biết buông bỏ những điều không cần thiết, sống an nhiên giữa cuộc đời vô thường, và luôn giữ câu Nam Mô A Di Đà Phật trong tâm như ngọn đèn soi lối. Kính chúc quý vị thân tâm an lạc, gia đạo bình an, vạn sự hanh thông, và một ngày kia khi nhắm mắt lìa đời sẽ nhẹ nhàng vãng sanh về cảnh giới Tây Phương Cực Lạc. Nam Mô A Di Đà Phật.